Chuyện cổ người Mường. Sự tích cây đa và cây lội. Cây đa là con trai của thần mặt trăng, còn cây lội là con gái của vua Khú. Vua Khú tên người Mường đặt cho vị chúa tể của muôn loài vật dưới nước. Cây đa và cây lội, hai người đi chơi gặp nhau ở bờ suối, họ quấn quýt rồi lấy nhau. Cây đa và cây lội ăn ở với nhau được 2 mùa lúa chín vàng, được mùa vang thắm đỏ, thì sinh được một đứa con trai khôi ngô tú, đặt tên là Sáo. 10 tuổi, Sáo đã biết lên rừng, lên núi, săn bắn, ra suối câu cá, và tuổi Sáo hay như chim hót. Thấy con gái mình lên trần gian chơi lâu ngày không về, vua Khú sai ba ba lên tìm. Biết tin cây lội lấy cây đa, vua tức lắm. Liền hôm sau vua Khú cho nước dâng lên để bắt nàng cây lội về. Nhưng nước dâng lên ngập đồng thì đã có núi. Nước ngập núi thì vợ chồng cây đa cây lội cùng Sáo dắt nhau lánh về trời với thần mặt trăng. Tức quá, vua Khú lại cho nước lũ ngập cõi trần để diệt hết cây cỏ chim muông. Nhưng lũ lại ngập vào đúng mùa cây quả chín, nên quả của cây cứ nổi lên mặt nước. Chờ nước rút, những hạt cây từ quả lại chui ra những mầm chồi thanh tốt. 3 tháng sau, khi nước rút, vua Khú nước nhìn lên trần, thì thấy cây cối lại đâm chồi nảy lộc, chim muông lại đua nhau bay nhảy. Hôm sau, vua Khú lại sai ba ba làm một trận lụt lớn hơn để diệt hết cây cỏ, chim muông ở cõi trần lần nữa. Biết tin nước ngập ở dưới trần, Sáo sợ mất nòi cây cối, chim muông, nên xin phép bố mẹ được về trần gian để nhổ một bó cây con ở ven suối đem lên mặt trăng trồng. Xuống đến cõi trần, Sáo chưa kịp nhổ cây thì nước đã ào ào tràn tới. Sáo chỉ ôm được một bó cây con, lao nhanh về phía rừng sâu. Đến ngọn núi cao thì chân Sáo đã mỏi rời. Sáo nằm xuống nghỉ rồi thiếp đi. Nằm được một lúc thì nước ập đến tai. Sáo giật mình tỉnh dậy, nhớ đến bó cây con. Sáo đi tìm thì nước đã cuốn trôi mất. Sáo thương cây quá, bay tìm khắp núi này đồi nọ nhưng chẳng thấy, cuối cùng đành phải bay về mặt trăng. Kể từ đó, Sáo buồn lắm. Thỉnh thoảng vén mây nhìn xuống trần thấy nước ngập lênh láng, Sáo lại tức giận và nước mắt lại tuôn trào. Một đêm Sáo nằm khóc hu hu, Bụt nghe được động lòng thương hiện đến hỏi: "Cháu sao mà khóc?" Sáo gạt nước mắt trả lời Bụt: "Dạ thưa Bụt, vua Khú giận ba mẹ cháu nên đã làm cho nước ngập cõi trần để diệt hết cây cỏ chim muông. Cháu sợ cây cỏ chết hết thì sau này cháu không còn được về trần nữa. Cháu đã đi lấy cây về trồng nhưng bó cây ấy cũng bị trôi mất rồi. Bụt giúp cháu với." Nếu cháu đã muốn vậy thì ta sẽ cho cháu một cây con này. Cháu đem ra trồng trước nhà. Khi nào nước, cháu đem hạt của cây về dưới trần để trồng." Nói rồi Bụt biến mất. Được giống cây, Sáo thích lắm. Sáo không ngủ được nữa mà ôm cây đi trồng ngay. Từ khi có cây, ngày ngày Sáo chăm nước tưới, vun gốc cho cây, nên chẳng bao lâu cây vươn cao như chàng cây đa, và cành lá xanh như tóc nàng cây lội. Vua Khú cho nước ngâm cõi trần được 9 tháng 12 ngày thì cỏ cây, chim muông chết sạch. Vua tưởng rằng vợ chồng cây đa cây lội cũng chết nên cho nước rút về. Dưới trần đã hết nạn lụt, vợ chồng cây đa cây lội lại kéo nhau trở về sống bên bờ suối như cũ. Còn Sáo thì mang giống cây từ mặt trăng về trồng dọc bờ suối. Từ đó Sáo lớn lên và cây cối cũng lớn lên, giăng thành núi rừng xanh kín cả trần gian.